Sáng hôm ấy, Sokla đang ngồi dưới bóng cây, trò chuyện cùng con gái Zara. Cô dặn con ở nhà trông coi đàn cừu. Hôm nay cô sẽ lên núi hái thảo dược và quả dại mang về. Vì Zainab, Yasin, Fatima cùng với Hossein đều đã đi học. Các con không có ở nhà nên hôm nay Sokla chỉ có thể đi một mình. Trước khi rời đi, cô lấy từ trong lều ra một khẩu súng cũ để làm thêm một lớp bảo vệ cho bản thân. Ở dãy núi Zagros, mỗi khi mùa đông đến, chó rừng, lợn rừng, cáo, những vị khách quen của núi rừng sẽ ra ngoài kiếm ăn thường xuyên hơn. Phạm vi hoạt động cũng rộng hơn bình thường và dễ bắt gặp hơn trên các lối mòn. Sokla không phải lần đầu lên núi một mình. Cô hiểu rất rõ, mùa này núi rừng tiềm ẩn nhiều điều khó lường hơn. Khi đi một mình trên những sườn núi như thế, khẩu súng chính là chỗ dựa vững chắc nhất nơi hoang dã. Sokla đến trước một hang đá được hình thành tự nhiên. Bên trong còn có một hốc sâu. Những nơi như thế này thường là chỗ trú ẩn của thú rừng. Sokla đứng ở cửa hang quan sát một lúc, rồi hướng vào trong gọi lớn vài tiếng, xác nhận không có mối nguy từ thú dữ. Cô mới yên tâm tiếp tục đi tiếp. Nhưng phía trước lại xuất hiện thêm một hang núi khác. Hang này xuyên thẳng sang sườn núi bên kia. Sokla buộc phải chui qua hang thông này. Sau khi chui ra khỏi cửa hang chật hẹp, không gian bên kia núi mở ra rộng lớn nhưng hiểm trở hơn nhiều. Vách đá ở đây dựng đứng, dưới chân chỉ còn một lối mòn bám sát vách núi. Chỉ cần sơ sẩy là rơi xuống vực sâu hun hút. Thế nhưng những loài thảo dược quý lại thường mọc ở chính những vách dốc đứng, hiếm người đặt chân tới này. Những lối mòn bám ngang sườn núi là cấu trúc địa chất đặc trưng của dãy Zagros, được tạo tác qua hàng triệu năm. Là con đường duy nhất do thiên nhiên tạo ra. Dãy Zagros là kiểu núi nếp uốn điển hình, do mảng Ả Rập đẩy lên phía bắc, va chạm với mảng Á Âu, khiến vỏ trái đất bị uốn cong mạnh mẽ, được nâng lên từ những vết đứt gãy, từ đó hình thành nên dãy núi kéo dài hàng nghìn dặm. Đặc điểm nổi bật nhất của dãy núi uốn nếp là các sống núi xếp thành từng dải dài đều đặn, từ xa nối tiếp nhau không dứt, những đỉnh núi nhấp nhô như sóng biển. Chính là các đường uốn cong do mảng địa chất bị ép lại. Các khối núi cuộn trào từng lớp như sóng. Vách đá bị gấp nếp như những chiếc lá. Sokla lúc này đã đến đoạn nguy hiểm nhất trong toàn bộ hành trình. Lối mòn ở đây đột ngột bị đứt đoạn. Anh chỉ có thể áp sát người vào vách đá và di chuyển một cách vô cùng cẩn trọng. May mắn là anh đã quen với những con đường núi như thế này, nhiều năm qua lại giữa núi rừng, khiến anh có thể bình tĩnh đối mặt với những địa hình hiểm trở như vậy. Tại đây Sokla phát hiện một số loài thực vật thân thảo. Anh dự định hái một ít mang về. Đây là một loại cây thuộc họ thảo mộc, là loại thảo dược anh thường xuyên thu hái trước đây, cỏ xạ hương. Có thể pha trà, làm gia vị và dùng như một vị thuốc dân gian đơn giản. Hương thơm nồng đậm, chịu hạn tốt và rất bền bỉ, giống như những dãy núi này, mang sức sống mãnh liệt. Cỏ xạ hương ở khu vực này phong phú hơn so với những nơi khác. Cỏ xạ hương là một loài cây rất kén chọn môi trường. Nó ưa những sườn dốc có không khí lưu thông tốt, ưa các khe đá bằng phẳng và thích ánh nắng mạnh mẽ, dồi dào. Nhưng điều quan trọng nhất là nó chỉ sinh trưởng ở những nơi chưa bị khai thác quá mức, chưa bị gia súc gặm phá và không có dấu vết hoạt động quy mô lớn của con người. Những vách núi như thế này chính là nơi dễ tìm thấy cỏ xạ hương nhất. Trên báng súng của Sokla buộc một chùm tua rua nhiều màu. Đây là món trang trí nhỏ đặc trưng của người du mục địa phương, tượng trưng cho dấu ấn của gia tộc. Đó là một khẩu súng trường khóa nòng cổ, màu gỗ sậm. Trong cộng đồng du mục Iran, thường được coi là vũ khí gia truyền. Khẩu súng này đã trải qua nhiều năm sử dụng và mài mòn, mang trạng thái cũ kỹ rất điển hình.
Sogla lại dừng chân, chuẩn bị vệ sinh sơ qua khẩu súng này. Anh tháo chùm tua rua nhiều màu trên báng súng xuống và gỡ quả nặng ở cuối tua rua. Anh nhét nó vào từ đầu nòng súng để nó trượt dọc theo lòng nòng đi xuống, chui sâu tới vị trí khóa nòng, rồi kéo nó ra từ cửa tiếp đạn. Bằng cách đơn giản như vậy, anh có thể kéo theo lượng thuốc súng tích tụ bên trong cùng cặn bẩn và cát sỏi, giúp thành trong của nòng súng được lau sạch. Nếu nòng súng không được vệ sinh kịp thời, trong lúc quan trọng rất dễ bị kẹt hoặc cướp cò, thậm chí không thể bắn được. Sau khi làm sạch nòng súng, Sogla lấy ra một viên đạn và nhẹ nhàng ép vào ổ tiếp đạn. Lúc này anh chuẩn bị thử súng. Loại súng trường khóa nòng cổ này thông thường có thể nạp 5 viên đạn, nhưng mỗi lần bắn xong đều phải tự tay kéo khóa nòng để lên đạn. Dù đã rất cũ nhưng uy lực thì không hề nhỏ. Loại đạn anh sử dụng thường là đạn cỡ lớn, kèm theo tiếng nổ đoàng vang lên như sấm sét xé trời. Nếu bắn trong thung lũng, tiếng vọng còn bị khuếch đại hơn nữa. Chỉ cần nghe một lần là có thể nhận ra khẩu súng già nua này vẫn chưa hề lỗi thời. Nó vẫn có thể giữa những đỉnh núi Zagros phát ra tiếng đáp trả mạnh mẽ nhất. Sogla lúc này đã tới trước một sườn dốc đá vụn. Những viên đá dưới chân bị anh kéo theo trượt dài, ào ào lăn xuống phía dưới. Giữa sườn dốc anh dừng lại xác định phương hướng, rồi thuận thế rẽ sang phải, tiến sang phía bên này. Chưa đi được mấy bước, anh đã bất ngờ phát hiện phía trước có một cây táo bám rễ một cách kiên cường trong khe đá. Lá cây đã ngả vàng vì gió thu, nhưng trên cành vẫn còn vài quả tròn trịa, căng mọng treo lơ lửng, ánh lên sắc vàng óng, độ chín vừa đúng lúc. Những quả táo này trông không hề nhỏ, là giống táo núi cổ đặc hữu của dãy Zagros, thuộc loại táo bán hoang dã, có thể tự sinh tồn trong các khe nứt vách đá. Ở độ cao như thế này, ánh nắng mạnh mẽ cùng biên độ nhiệt ngày đêm lớn của thung lũng núi khiến hương vị táo thường đậm đà hơn táo trồng trong vườn. Việc phơi nắng trong thời gian dài giúp lượng đường trong quả không ngừng tích tụ. Vị ngọt vì thế trở nên trực tiếp và đậm đà hơn, nhưng đồng thời vẫn giữ lại một chút vị chua và hương thơm rất đặc trưng của táo dại. Rất nhanh sau đó, Sogla đã hái xong số táo ít ỏi. Cô không nỡ nếm thử một miếng, chỉ mong mang về để cùng các con chia sẻ món quà mà thiên nhiên ban tặng này. Sogla tiếp tục men theo sườn núi đi xuống. Không lâu sau cô đã đến dưới gốc cây này. Ngay lúc đó cô đột nhiên trở nên cảnh giác, giơ khẩu súng cũ lên. Toàn thân lập tức bước vào trạng thái đề phòng. Phía trước mặt cô có một thứ gì đó đang nằm rạp xuống đất, hoàn toàn bất động. Cô không thể chắc chắn đó là một con thú bị thương hay là kẻ săn mồi đang giả chết. Lúc này Sogla cảm nhận được con vật đó có thể đã chết, nhưng cô vẫn không dám lơ là cảnh giác, giữ tư thế sẵn sàng nổ súng và chậm rãi tiến lại gần. Khi đến gần để quan sát kỹ, cô xác nhận con vật này thực sự đã chết. Đó là một con sói cỡ trung bình, nặng khoảng từ 20 đến 25 kg. Kích thước nằm giữa chó Becze quen thuộc và giống chó săn địa phương. Không to lớn dữ dằn như sói xám phương Bắc, nhưng rõ ràng khỏe và chắc hơn cáo hay chó sói nhỏ. Sogla đeo một chiếc túi vào tay, cẩn thận kiểm tra để xác định nguyên nhân cái chết. Cô kiểm tra rất kỹ lưỡng xung quanh. Trên những tảng đá gần đó còn sót lại những vết máu sẫm màu đã khô từ lâu, nhưng trên bề mặt cơ thể con hầu như không thấy vết thương rõ ràng. Chỉ có vùng đầu dường như từng chịu va đập mạnh. One, another it's okay. Sogla bước đầu phán đoán, con sói này rất có thể đã bị đá rơi đè trúng mà chết. Địa hình dãy núi Zagros vô cùng dốc đứng. Quá trình phong hóa diễn ra mạnh mẽ trên các sườn đá vụn, đá có thể rơi xuống bất cứ lúc nào. Dù sói là loài săn mồi đứng đầu núi rừng, phản xạ nhanh và độ cảnh giác rất cao, nhưng trong những dãy núi nếp uốn như Zagros, chúng cũng không phải là bất khả chiến bại. Trong quá trình truy đuổi con mồi hay tranh chấp, hoặc khi hoạt động vào ban đêm cũng có thể không kịp phản ứng. Lúc này Sogla chuẩn bị đào một cái hố để chôn cất con sói này, coi như dành cho một sinh mạng sự tôn trọng cuối cùng. Những người du mục vùng núi Iran thường mang đậm quan niệm tôn giáo. Họ cho rằng việc xử lý xác chết là điều rất quan trọng.
Những sinh vật chết ngoài tự nhiên cần được xử lý sạch sẽ. Nếu không xử lý kịp thời, chúng sẽ làm ô nhiễm đất đai và môi trường xung quanh. Vì vậy họ thường chọn cách chôn cất càng sớm càng tốt, để mùi hôi nhanh chóng biến mất, giảm nguy cơ lây lan dịch bệnh. Giờ đây Sovla chuẩn bị quay về nhà. Chuyến đi lên núi này đầy hiểm nguy và vất vả. Nhưng ít nhất cũng không phải là chuyến đi vô ích. Cô mang theo vài quả táo và mấy bó cỏ xạ hương. Thoạt nhìn không nhiều, nhưng lại là những món quà quý giá nhất của núi rừng. Khi sắp về tới nhà, từ xa Sovla đã nhìn thấy một dáng người quen thuộc. Đó là Zainab đã trở về. Bình thường Zainab chủ yếu sống ở trường học. Việc học bận rộn, đường đi lại xa xôi, chỉ đến thứ 5 và thứ 6 mới được nghỉ về nhà. Lúc này Fatima và Yasin, hai chị em, đã lên núi nhặt củi. Vắng bọn trẻ ở nhà khiến không khí có phần kém vui. Sovla lấy mấy quả táo từ trong túi vải ra, chuẩn bị chia sẻ cùng các con. Ngay vào lúc đó, từ phía xa bỗng vang lên tiếng động cơ rền rĩ ầm ầm tiến lại gần. Một chiếc xe máy đang chạy tới. Chàng trai bụi bặm ấy tên là Homan, là người con thứ 2 trong 7 người con của Sovla. Hôm nay hiếm hoi mới có thời gian về thăm nhà. Thật trùng hợp là hôm nay Zainab cũng vừa về. Sân nhà vốn có phần trống trải, vì Fatima và Yasin không có mặt. Nhưng cùng với sự trở về của Homan, bầu không khí lập tức trở nên khác hẳn. Anh chị em hiếm khi được tụ họp đông đủ như vậy. Niềm vui xuất phát từ tận đáy lòng không sao che giấu được. Cả gia đình quây quần bên nhau ăn táo. Sovla nhìn các con, ánh mắt và nét mặt bỗng trở nên dịu dàng hơn. Những quả táo mà cô vất vả trèo đèo lội suối hái được, thoạt nhìn chẳng có gì đặc biệt, nhưng trong tay các con lại như những món quà vô giá. Khoảnh khắc này, mái nhà trở nên ấm áp và yên bình đến lạ.